nó nào cũng thể tế nên nó cũng sửa xây cũng thể tế nhớ được mình cả tế rồi giờ nó sản xuất cũng cơ để gì cũng chẳng bao hắn dâu thế thì chị thì chị bao nè rồi nó nào cũng thể tế hai đứa nên sửa được bao nè nó cũng sửa thế. I am doing my gardening. I am ready to plant vegetable. Cúi ủa tê cho tao cho đi cho rau nè chúng ta tỏ tê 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 nhớ rồi mình cả tê nè chưa nhóm là tê ạ. Ok so cú vô lịch vô sạch rau rồi nè. Oh my god. Chúng mà lú rồi chúng mình đầu lấy there's not much oil and I think the oil is still good. Let me check. So today I'm going to take you to see I'm going to do my garden, and this is the Taylor for garden, and this is mouse make a nest in the winter, so I just take off and I'm going to clean the Taylor. The cover. And it's not hard. It's not hard to do it. Không muốn đi tệ ôn ta thì con mà mua lúa được joy được có kho đồ phai nữa. This is the equipment you use for fix car. Make sure chủ khó chớ nữa. Okay, so no tight. Okay, so you check and this is good enough. Okay, got it. Okay, I'm fixing this teller so I can do my garden. Cú kho lúc là lai té nó ấy cú theo li ô tô cú kho lai cú kho té nè té nói hình nhốt trở theo chính ngay nè. This is not easy. You have to have a good tool. Cái ở chỗ mua cho khơi ấy, kho lúa phai nó giống thiết kho lấy nữa. Ô, sao tao nói mình? Tiếc rồi. Where is my? Đi sao tao nói giờ tao tua thế?
nó khó lúc. Ôi sao tao nó tí dần cầu thế. Okay, my goodness, very good. Wow, don't cook here. Oh, I'm going to save some of this vegetable. Baby Buddha, she is a fighter. Anybody come close, she kill. Right? Từ này của từ Pát Thái nữa, Pát Thái Buddha nữa. Kinh cơ. Nên từ giá dê mà nó muốn tàu kia. Chỉ cho trên ta nữa, tụi nó bỏ egg nào, tụi nó là. Good baby, good. Cho nên nhà cũng cho rau chua nữa. Cho nên nhà rau có pha. This is my vegetable that the seed last year. So I'm going pick up. Cho nên nhà cho rau à. Nó trái nó nữa. Ủa cho nóng. Số cuộn đi cho nó cho mình nó. Cho mà lay đuổi cho tới chia mà lấy chợ đồ chia cho nó cứ rộng đến nọ thế. Okay, so I'm going to start this teller. 1, 2, 3, 4, 5. Cô yêu lúc lại tên này nhẹ nó chỉ rồi. Chị mót cho nó đã nọ. Chị mót nó. Chút. So I'm going to mix the chicken poop and ashes together. Two scoop here. And 2 ash. Mix it together. Okay. I plan eggplant. This is eggplant. Cho nó cho xí lử nữa. Xí lử tây, xí lử lú nữa. And this is hot pepper, red pepper or hot pepper, chili pepper. And this is also
eggplant with long beans and basil. And this is my lawn grass. Cho đây nha của chó tọt đu nè. And this is my cabbage của chó rốt thử. Còn đây nha của chó cái nè. This is for chicken soup. And this is squash and D nè, tàu thế D, cucumber. Tí nè. Nó to lòng thật đấy. Chả lên bỏ lên. Bỏ thì nhám dễ rồi. Ai cứ lo kia là hổ lo kia lo cho biết của hổ lo kia bỏ. Lúc nào cũng cho của tủ cây. Của cho của phong cái to của tên đó của tên đó. Tôi nó của tên nè. Ai đấy mà cho. Tôi nó của tên nè. Tôi nói như quá tôi phô. Phô nhìn. Thơ nó lắm à. Tôi phô to nửa hai đỉnh nữa nè. Phô à. Ôi, sao hai đi con mà.